Bây giờ lên trên xã xin cái thủ tục để mình san gạt cái to ly đằng sau, không biết có vướng mắc gì không, hy vọng là sẽ suôn sẻ. Đây là cái nhà mà hôm trước anh gửi ảnh cho em đấy. Ui. Nhà này người ta Đẹp vừa nhờ anh mới nhở? xây xong. À đây là hôm trước anh bảo là bàn ghế người ta bán trà sữa đây đúng không? Đúng rồi, người ta bán được có mấy tháng rồi là người ta nghỉ rồi. Vâng. Ui, nhà này thì quá mới, quá đẹp rồi. Tường tiếc vừa mới sơn xong. Và mình thuê là gần như mình chỉ kê đồ vào thôi chứ không phải sửa. Mà giá anh thấy cũng hợp lý, có 3 triệu. 3 triệu hả anh? 3 triệu thì giá hợp lý. Chỗ này cũng gần trung tâm chợ, là nhiều người đi lại. Vâng. Em vào bên trong này xem một chút. Đấy, ở đây nó còn có bếp biếc đầy đủ hết luôn. Có bếp như này. Bếp này người ta bát đũa này người ta cũng không chuyển đi, nếu mà mình thuê có khi người ta cũng cho mượn luôn đấy anh nhỉ? Chắc thế. Bếp rộng rãi. Rộng rãi sạch sẽ. Đây là một phòng ngủ với cả nhà vệ sinh ở bên trong này. Vâng. Mà nhà này 3 tầng cơ mà. Ôi, này mà thuê mang cái giá đấy thì quá hợp lý rồi. Cái màu này họ sơn cũng là kiểu mốt năm nay ấy, nhìn nó cũng nhã nhặn anh nhỉ? Nó không bị chói mắt quá. Đây phòng ngủ này. Vâng. Vệ sinh rộng rãi. Vâng. Nói chung nhà đầy đủ hết. Bây giờ chỉ có quan trọng là mình chốt thì báo người ta thôi. Mình lên tầng xem một chút đi anh ơi. Nhà này mà thuê mà nữa phải rửa còn bụi. Vâng. Đây bên này là có 2 phòng ngủ. Vâng. Phòng này người ta đang khóa đi. Khóa anh, vâng. Phòng bên cạnh này có cả nhà vệ sinh khép kín ở bên trong luôn. Tầng nào cũng có nhà vệ sinh anh nhỉ? Này thì tiện quá. Trong này là một phòng mà có sẵn cả nhà vệ sinh ở bên trong. Đây là nhà vệ sinh của tầng 2. Vâng. Còn bên ngoài này là gian thờ với cả ban công. Vâng. Mà nhà này to như thế này nó cao, nó không bị nóng đâu anh nhỉ? Mình đi ở dưới tầng 1 mát rượi. Này trước người ta làm trà sữa, người ta trang trí đẹp hết rồi anh nhỉ? Có cả đây bóng đèn này. làm sân phơi hoặc là Này buổi tối thì bật lên chiều thì hoặc tối đẹp. mình lên đây ngồi uống nước mát. Vâng. Chung là nhà này 3 triệu thì anh nghĩ là quá hợp lý rồi. Với địa điểm ở khu đông dân cư như này. Mình vào đây cho nó mát đi anh ơi. Còn ở bên trên này thì nó là có sân phơi đấy, nhưng mà Vâng. mình không dùng hết thì chắc là mình phải phơi ở trên này Kìa, thôi, đỡ anh phải ơi, leo lên. tắt điện đi kìa.
anh tìm được cái nhà này công nhận ưng thật. Ngồi đây nghỉ đi ạ. Vâng. Đấy, nhà này anh vừa dẫn em đi xem một vòng ấy thì em thấy có ưng không? Nhà này thì quá là ưng rồi anh ạ. Nhưng mà bây giờ vấn đề là kiểu mẹ em cũng đang như thế ấy. Nên là em cũng vẫn phải suy tính thêm, cũng chưa dám chốt xem là như thế nào. Về em cứ tính toán đi, còn về tiền nong thì anh khác lo được cho em. Cái gì cũng phụ thuộc vào anh. Em Không thấy biết là rất là ngại. mở spa này thì vốn nó hết khoảng tầm bao nhiêu? Nói chung là cũng hết ít thôi anh ạ. Tại vì là đồ đạc thì ở dưới kia em cũng nhiều ấy. Thì có thể là mình sẽ chuyển bớt về trên này. Cũng chỉ 1-2 cái giường và một số cái máy móc thôi. Máy móc thì em có sẵn hết rồi, còn chủ yếu mình mua thêm giường ấy. Máy móc mình có sẵn rồi thì cũng không hết bao nhiêu đâu. Tại vì Vâng. cái nhà này thì mình cũng không phải sửa. Đúng rồi, nhà đấy không phải sửa nhiều. Mình chỉ có dọn hết mấy cái sập để đi thôi. Xong là mình đi đường nước các thứ mình kê giường vào là được. Vâng. Thế không biết là chủ người ta đã nói là cho mình thuê hợp đồng khoảng bao nhiêu năm một chưa anh? Anh chưa nói chuyện với họ. Tại vì anh dẫn em đi xem đã, xong rồi anh mới hỏi người ta xem là người ta cho thuê như nào. Hôm trước thì mẹ cũng dẫn anh qua đây xem thì cũng không có chủ nhà ở đây. Nhưng mà chắc là cũng cứ để em suy tính thêm anh ạ. Em thực ra bây giờ làm cái gì thì mình cũng phải chắc chắn ấy, chứ còn không thể nào mà suy nghĩ chớp nhoáng rồi chốt mất việc của người ta. Nên là nhà này thì em cũng rất là ưng rồi. Bây giờ cũng chưa vội ấy. Thế nên là em cũng vẫn muốn là suy nghĩ thêm xem là như thế nào cho nó hợp lý nhất. Bây giờ mẹ em thì đang cũng vỡ nợ như thế, nợ nần nhiều, tiền lãi mỗi tháng đóng cũng nhiều. Em không biết là mở thêm cơ sở này nữa thì mình có trụ được không. Xong rồi khách hàng ở trên này thì khi mà về đây mở thì cũng lại là một lượng khách mới, chẳng ai biết đến mình ấy. Thì em cứ tính kỹ xem. Nếu mà em quyết định mở thì để anh nói chuyện với chủ nhà để làm hợp đồng. Dạ vâng ạ. Tại vì anh cũng không hiểu về lĩnh vực của em mấy. Cho nên là anh cũng không biết là lượng khách nó sẽ như thế nào. Ở đây thì được cái là gần nhà anh nữa. Anh cũng rất muốn hai mẹ con em chuyển về đây để tiện đi lại với gia đình. Với cả bà cũng ra đây trông cháu giúp được. Chứ còn ở dưới kia thì hơi xa. Vâng. Thì em cũng mong muốn như thế mà. Em cũng đã xác định từ khoảng độ 2-3 tháng trước. Nên là em cũng đã có cái sự chuẩn bị là em đã đào tạo một số bạn nhân viên để hỗ trợ em cái công việc ở dưới xong hết rồi. Nhưng mà đùng cái thì lại xảy ra cái vấn đề của mẹ. Cho nên là nói thật với anh là hiện tại em cũng không có tâm trí gì lắm. Tại vì cái số tiền lãi phải đóng hàng tháng nó cũng khá là nhiều. Thôi Chán. thì cứ từ từ để suy nghĩ tính toán cho nó kỹ. Dạ vâng. Chứ bây giờ mà mở ra mà cũng không quán xuyến được hết thì cũng không làm được. Thì đấy, mà em mở thì em cũng muốn là mọi thứ nó chỉnh chu nhất. Thế thì chuyện của mẹ như nào rồi em có điện về em hỏi mẹ với cả anh trai không? Em cũng chán quá, em cũng chưa điện. Thôi thì em cứ gọi em động viên mẹ Vâng. cho mẹ đỡ buồn. Biết đâu mấy nữa công an lại tìm ra bà ta sẽ lấy lại được số tiền. Khó lắm anh ạ. Bây giờ chỉ biết chờ đợi vào cơ quan chức năng thôi chứ biết làm thế nào được. Vâng. À mà hôm trước anh Sơn cũng gọi cho anh
Anh đấy hẹn anh ở văn phòng. Thế à? Hẹn anh làm gì? Đấy qua anh Sơn qua, anh Sơn đưa cho anh một ít tiền, bảo là đưa cho em. Tại vì hôm trước mẹ cũng vay của em một ít. Thế Nhưng à mà anh? anh cũng không cầm. Anh biết là bây giờ anh Sơn cũng đang vừa mới mua xe xong, nợ lần nhiều, nên là anh bảo là anh Sơn cứ cầm về để tiêu. Vâng. Hôm đấy thì anh cũng đang ở văn phòng, thế là anh Sơn chở khách ở gần đấy, thế là anh bảo qua đấy để nói chuyện luôn. Vâng. Thì hai anh em qua nói chuyện một chút thì anh đấy lại phải đi chở khách tiếp. Chắc là anh ấy sợ đưa cho em không cầm ấy. Tại vì là có cái đợt anh ấy chơi bời thì em cũng hộ anh ấy được một ít. Anh ấy nghe vụ em chuẩn bị mở thêm spa cơ sở mới, thế chắc là anh ấy gom tiền để anh ấy đưa cho em. Nhưng mà bây giờ cả hai anh em cũng đều rất là khó khăn, nên là thôi, tích lũy được bao nhiêu tiền thì tốt nhất là cứ đem đi trả nợ phần nào để đỡ phải chịu lãi thôi, chứ em cũng chẳng muốn cầm để trang trải cuộc sống riêng nữa. Thôi, chẳng nói nữa anh ạ. Thôi bây giờ mình đi về đi. Để anh vào anh tắt điện cho chủ nhà đã. Ở ngoài kia. Vâng. Đây, tắt điện đi. Rồi có gì thì về em sẽ suy nghĩ thêm rồi em sẽ bảo lại anh nhé. Nếu bạn muốn trở thành một nhà lãnh đạo, quản lý được nhân viên của mình, thì trước tiên bạn phải thấu hiểu những cái công việc của nhân viên đảm nhận. Cho sách nói đúng quá. Nếu như mình muốn quản lý được tốt những bạn nhân viên ở trong cửa hàng thì mình sẽ phải biết được là những cái nỗi khổ, những sự vất vả trong từng vị trí công việc mà các bạn ấy đảm nhận.
Giá trị là niềm tin chi phối hành vi của chúng ta. Hãy nhớ điều này, giá trị của chúng ta là niềm tin chi phối của chúng ta. Khi gắn bó có hai yếu tố rất rõ rệt. Thứ nhất là liên quan đến việc lựa chọn. Nếu chúng ta không chọn được đúng người vào đúng việc thì chúng ta đã phạm một sai lầm nghiêm trọng trong lãnh đạo. Tức là mình sẽ phải chọn được những người phù hợp với công việc, vì mỗi người sẽ có một cái điểm mạnh riêng. Cho nên nếu như mình không biết được điểm mạnh của người ta và mình bị sắp xếp công việc cho người ta làm trái với cái thế mạnh của mình thì chắc chắn là sẽ không đem lại cái năng suất hiệu quả trong công việc. Hay quá, nhờ có quyển sách này mà mình thêm bao nhiêu là điều. Nếu như người khác phải chịu trận khi có người làm việc kém trong nhóm, không phải lúc nào các thành viên trong nhóm họ sẽ nói ra, nhưng sẽ bị tác động đến họ và cũng dễ gây cho họ sự nhụt chí. Tức là nếu như trong một tập thể có một người mà luôn khiến những người khác bị ảnh hưởng thì sẽ khiến cho những người xung quanh sẽ ảnh hưởng đến cái tinh thần làm việc của họ. Tức là mình sẽ phải phát hiện kịp thời ra những cái điểm bất thường ở trong một tập thể để nhanh chóng khắc phục và chỉnh sửa mọi người. Cái chúng ta cần ở họ không chỉ là đôi tay mà còn là sự gắn bó cả con tim và khối óc nữa. Thuê được một đôi tay thì sẽ được một khối óc miễn phí. Nhiều nhà lãnh đạo không coi đó là sự hiển nhiên, như thể có một tấm biển lớn treo trước cổng công ty. Khi mà chúng ta thuê một người thì chúng ta sẽ, nếu như chúng ta lãnh đạo họ tốt thì sẽ được họ làm việc gắn bó và họ sẽ cống hiến hết mình những gì mà họ có cho chúng ta. Quá, tại vì mình đi vào trong sổ tay mới được. Mình đã tiếp thu được thêm rất là nhiều kiến thức. Vẫn còn sớm, mình phải đi ra vùng núi ngoài kia cắt một chiếc lý về mang ra chợ bán, không có kẻo mấy người nó già mất.
hay quá. Thủ tục cũng đầy đủ rồi, giấy tờ mình cũng đầy đủ, cũng xong rồi. Bây giờ chỉ chờ các anh ý ra xem thực tế, xong rồi mình sẽ tiến hành săn gạt xong. Phải kiếm đội tháo rỡ nhà cũ ra đã, xong mới san gạt được. Ôi nhiều ngọn lý quá. Ôi, ui, ở đây có 2 quả bí ở gần nhau luôn này. Đây. Ôi, bí ngon quá. Mình phải cắt mang ra chợ bán. Đây, còn một quả ở đây. Quả bí liền này, mình sẽ thu hoạch mấy quả này luôn.
Ôi, Minh Châu vẫn ngủ. Nãy em gọi bà Vú và mới ngủ chắc là cũng Vâng. chưa đủ giấc. Chuyện gì lắm. Minh Châu ở nhà bà Vú ngoan nha. Quen rồi anh ạ. Bà Vú này cũng trông em Minh Châu, coi Minh Châu như cháu ấy anh ạ. Em trong thời gian qua bà trông nên là em cũng cảm nhận được mà. Bà quý Thế lắm. thì tốt rồi, mình cũng yên tâm làm việc. Vâng. Nhiều khi ở nhà bà có cái gì bà còn mang sang đây cho cơ. Rau cỏ bà cấy ở nhà cũng nhiều, bà hay mang sang đây, bà cứ bảo là ăn rau của bà bảo là bà trồng nó sạch ấy anh. Quả nữa, có mùa nào là bà lại mang quả đầy sang, rau đầy sang, bà bảo là đỡ phải đi chợ. Đi chợ bây giờ thuốc thang nhiều ấy. Rau đấy thì đảm bảo không Vâng. sợ thuốc thang. Nhiều khi em cũng bảo là gửi thêm tiền cho bà nhưng mà bà cũng chẳng nhận đâu. Lương tháng của bà bao nhiêu là bà lấy bằng ý thôi. Bà bảo là tại vì ra bà coi Minh Châu như cháu ấy nên là chăm cũng thấy nhàn ấy. Xong rồi em Minh Châu cũng trộm vía, cũng ngoan, cũng theo bà nữa. Dậy rồi này. Dậy rồi này. Mẹ nói chuyện con tỉnh rồi ấy. Anh ơi,
anh ở đây ăn cơm nhá. Nãy em bảo Vũ nấu cơm rồi. Thế cũng được. Vâng, ăn xong rồi. Ăn xong thì anh về. Dạ vâng. Ba để ăn cơm với Nào, em. dậy rồi, Dạ. dậy rồi, dậy rồi. Ê. Dậy nào, dậy rồi, dậy rồi. Ui giời, Ba chân nè. nắng hết cả đùi rồi. Mẹ Dậy ơi, đánh chân dậy nhá. ra. Vươn vai Dậy ra. dài lớn nhá. Ôi trời ơi, nhìn về ba tươi thế. Nhìn ba chân tươi Dậy nhỉ. ra. Dậy thôi nhỉ. Dậy rồi nhỉ, dậy còn tắm chứ. Em ơi, bóp chân cho nha. Bóp chân nha. Bị nè. Ê. Xấu hổ quá, xấu hổ quá. Minh Châu dậy rồi à? Minh Châu dậy rồi à? Trời ơi, chuyện với ba cười á. Ghét thì. Đây mà, đây mà, đây mà. Em ơi, em bé xíu ơi. Yêu quá, yêu quá. Thôi, giờ đi tắm rồi đấy. Nhá, tắm bụng dạ kêu Đi ba tắm chân nhá. nhá. Đi tắm nhá. Lúc nào tế chị đi mua. Cho bà bao quả bí này một. Đây đây chị ơi. Làm được đấy. Mua cho ba quả bí, bà cho ba quả bí. Muốn đổ rồi. Đổ này. Đi môi dưới. Đây, rau này không suốt. Rau này nhưng không suốt của bác.
nào một quả đấy? Bằng nào một cân đấy? 20.000 ạ. Bằng quả. Bác ơi! Ơi! Các cháu hỏi cái áo này bao tiền ạ? Cái đấy bác lấy 100. 90.000 đúng không ba? Thì đây lấy đi rồi bán ở này. Cái này chắc cháu mặc vừa bác nhỉ? Cháu mặc cháu cái này nhá. Đưa bên đây túi. Chắc là cần nữa bác dập bác bỏ vào trong này. Đây bỏ giò này nhá. Bây giờ vẫn còn sớm, mình sẽ đi qua văn phòng anh Hải chơi một tí. Anh Hải ơi! Em đến nào? Dạ vâng, em vừa mới đi chợ. Anh đang xem. Em ngồi. Anh làm gì đấy? Đây anh lên ý tưởng làm cái nội thất ở bên trong nhà. Đấy em xem mấy cái này có được không? Đẹp thế anh. Đấy. Ôi nhưng mà làm như này em thấy cầu kỳ lắm. Em sợ lại tốn kém. Cũng không đáng kể đâu mà. Cầu kỳ thì bên thi công họ khác làm chứ. Đấy. Đẹp nhỉ anh nhỉ? Bàn mình cũng làm kiểu mộc mạc như này này. Bộ ấm chén này em thấy giống như giống của anh ấy nhỉ, nhưng màu khác ấy nhỉ? Khác màu với cái mình màu xanh. Bếp xây kiểu này được không? Được đấy anh ạ, em thích bếp lò như này lắm. Đây ở ngoài là bên ngoài hiên đặt mấy cái ghế Chill chill anh nhỉ? trồng hoa trước rồi mình ngồi ngắm hoa. Đấy. Ôi anh ơi, nhìn ở đây nó có cái rèm này, màu này đẹp nhỉ? Kiểu Đấy, tổng thể nó sẽ như này. ở đây bàn cũng bằng gỗ này. Cái này nó lại trong nhà luôn anh nhỉ? Chỗ này là họ xây, họ đục thủng cái tường, họ xây bếp lùi ra ngoài, họ xây cái bếp lò lên cao ấy. Em có ý tưởng gì không? Em cũng thích cái kiểu mộc mạc như này, nhưng mà em nghĩ là bàn ghế mình sẽ làm đơn giản hơn, chứ bàn ghế sofa này em thấy nó mình kiểu làm bằng bàn ghế gỗ hoặc là bàn ghế bằng tre ấy, em nghĩ nó sẽ mộc mạc và nó sẽ đẹp hơn, hợp hơn. Ở đây ảnh là ảnh ở đâu đây anh mà có cả hoa cải với cả dâu tây này? Ảnh này anh nhờ trên mạng họ thiết kế.
Thôi là cái bàn bộ bàn ghế thì thay đổi. Làm đơn giản anh ạ. Vì em nghĩ là mình chủ yếu mình ở đấy những cái lúc mà mình cuối tuần thì nếu mà đầu tư nội thất nó đắt tiền quá ấy, em thấy nó cũng phí. Mình cứ đầu tư như nào mà nó vừa đơn giản mộc mạc mà nó cũng có tính ứng dụng cao với đẹp là được. Chứ không cần thiết phải những cái đồ như là ghế sofa này, em thấy là vừa đắt tiền mà nó cũng không hợp với lại cả cái phong cách nhà vườn kia. Cái này nó vẫn hơi mang tính hiện đại anh nhỉ? Tức là như thế. Thì mình sẽ điều chỉnh sau. Bây giờ bạn ngồi đi. Cái hàng xóm này đang làm gì anh? Bên hàng xóm họ đang bị tắc cái cống. Họ đang thông cái cống. Anh mới sửa chỗ này thì đẹp nhỉ? Anh cũng thấy ở ngoài này cũng thoáng mát đi. Anh cũng đặt thêm bộ bàn ghế. Nhiều khách hàng cũng kiểu muốn ngồi không gian ngoài cho mở. Anh ăn đi. Em ăn đi. Vâng. Bên ngoài này ngắm được cây cối với lại cả bên ngoài này thích. Chính vì có mấy cái cây này thì anh mới quyết định là làm thêm cái chỗ ngồi đấy. Sáng nay anh vừa lên trên xã xin cái giấy để mình san cái mặt bằng trong chỗ nhà mình ấy. Thì giấy tờ của mình cũng đầy đủ, họ cũng đồng ý luôn, nhưng mà họ cũng phải ra kiểm tra lại cái thực tế chỗ đấy là san lấp như nào. Thế thì chắc là nhanh thôi anh nhỉ? Chắc là nhanh thôi. Anh cũng đang liên hệ để tìm một số đơn vị để họ tháo gỡ cái nhà cũ đi. Vâng. Em cũng hồi hộp quá, không biết là mấy nữa mà săn dỡ ra thì chắc khu đấy sẽ rất là rộng đấy anh nhỉ? Tôi cũng rộng lắm, cũng mấy nghìn mét vuông rồi. Lúc đấy thì mình tha hồ mà quy hoạch lại, mình sẽ làm vườn rau, vườn hoa với chuồng trại làm một cách quy củ hơn. Bây giờ mình mà làm cũng có kinh nghiệm rồi, sắp xếp đơn giản hơn. Với lại em cũng tính chuyện để chuyển tới đây ở dần. Dạ vâng, thế thì để sang tuần sau đi. Xong em thu xếp bớt đồ đạc. Rồi có gì em với lại cả Ivy chuyển ra đây. Thì anh cũng tìm được đơn vị mà tháo dỡ nhà thì anh cũng sẽ xem một ngày đẹp trời này sẽ tiến hành làm. Dạ vâng. Em ăn đi. Vâng. Anh cũng mới nhận được cuộc điện thoại của chủ nhà hàng ở dưới kia. Họ hẹn là 2 hôm nữa họ về thì sẽ gặp trao đổi trực tiếp với mình. Vâng. Thì hôm đấy em đi với anh nhé. Dạ. Nếu mà đàm phán với họ được thì mình sẽ chốt mình mua luôn. Dạ vâng. Sáng nay em cũng ở nhà em đọc sách bao nhiêu lâu. Đọc cái quyển sách mà về cái kinh nghiệm của nhà lãnh đạo ấy. Đọc để mình biết sau này mình cư xử với nhân viên, hay là mình biết được những cái khó khăn vất vả của họ, mình đặt mình vào vị trí của họ để mình quản lý họ tốt hơn ấy. Em đọc cuốn sách đấy hay lắm anh ạ, em đọc sắp hết rồi. Xong rồi đọc xong thì ở cái chỗ cái thung lũng thì nó có mọc dại hẳn một búi bí to lắm anh ạ. Vâng, thế là em ra đấy thì em thấy nhiều quả quá, em mới cắt hơn chục quả với lại cả ngọn để đi thu hoạch. Cái chỗ mà trước em kể là cũng hái ngọn một lần rồi đấy á? Vâng, để mang ra chợ bán. Nó cũng gần chỗ của mình đấy không nhỉ? Ngay gần mà, ở ngay cái chỗ vườn cau đấy anh. Mọc dại mà lên nhiều quả nhỉ? Vâng, lên nhiều quả lắm, bây giờ vẫn còn nhiều. Nhưng mà em bảo thôi mấy quả đấy để cho già hẳn để mình làm giống. Vì em hôm trước em cắt thử một quả, em xào em thấy ăn nó dẻo lắm. Em ăn nhau đi. Vâng. Anh
thấy Ivy cũng thích ăn nho lắm. Thì em cầm về cho Ivy nhé. Vâng. Chiều Ivy đi học về thì Ivy ăn. Vâng. Cái này anh để trong tủ lạnh, nó hơi lạnh. Vâng. Thì em về em để ra ngoài. Cũng là sợ Ivy ăn vào để viêm họng mất. Tay anh bị làm sao đấy? Hôm trước anh bị kẹp cánh cửa. Này là đau lắm đấy. Nó chỉ đau lúc đấy thôi, bây giờ nó không đau. Thế này là nó bị hỏng móng rồi. Đây Anh nó bị kẹp vào vàng cái á. cánh cửa ô tô. Hôm nay đóng cửa thôi mà không để ý, tay kẹp vào. Lần sau anh phải cẩn thận hơn nhé. Vừa ai sạc củi đấy đây. Không ăn nữa đi. Nào.